Trong cơ khí, có một chi tiết, làm bằng hợp kim đồng, rất nhỏ, và kết cấu thì vô cùng đơn giản. Các kỹ sư cơ khí thường lựa chọn nó theo cảm tính, và cũng ít quan tâm đến quy trình lựa chọn chi tiết đó. Nó không quay nhanh, không yêu cầu độ chính xác cao, không nằm ở trung tâm của bản vẽ. Nhưng nếu chọn sai chi tiết này, toàn bộ cụm máy của bạn có thể hỏng chỉ sau vài tháng. Chi tiết đó chính là bạc trượt, và trong video này, chúng ta sẽ phân tích bạc trượt một cách hoàn toàn nghiêm túc. Từ vật liệu, công nghệ sản xuất, cơ tính, phương pháp lựa chọn và so sánh trực tiếp với linear bushing và LM guide. Bạc trượt, hay còn gọi là plain bearing, là chi tiết dẫn hướng, hoạt động dựa trên ma sát trượt trực tiếp. Không có bi, không có con lăn. Điều này tạo ra hai đặc điểm rất quan trọng. Thứ nhất, ma sát cao hơn. Thứ hai, khả năng chịu tải và chịu va đập rất lớn. Nếu bạn cần tốc độ cao, bạc trượt không phải lựa chọn tốt. Nhưng nếu bạn cần chịu tải, chịu bụi, chịu rung động, thì bạc trượt là lựa chọn hàng đầu. Đây là lý do vì sao, trong máy ép, máy dập, băng tải nặng và các cơ cấu công nghiệp lớn, bạc trượt vẫn được dùng rất rộng rãi, dù công nghệ ổ lăn đã phát triển rất xa. Trước khi đi sâu hơn, chúng ta cần dừng lại một chút. Bởi vì rất nhiều kỹ sư đang nhầm lẫn vai trò giữa ba loại dẫn hướng: bạc trượt, linear bushing và LM guide. Bây giờ, hãy nhìn vào bảng so sánh sau. Chúng ta cùng nhau so sánh theo 10 tiêu chí sau đây. 1. Về nguyên lý, bạc trượt sử dụng nguyên lý ma sát trượt, có nghĩa là hai bề mặt trượt với nhau. Còn linear bushing và LM guide thì sử dụng nguyên lý bi tuần hoàn, tức là các viên bi lăn tuần hoàn trong rãnh. 2. Về ma sát, do ma sát của bạc trượt là ma sát giữa hai bề mặt trượt với nhau, nên hệ số ma sát cũng lớn. Ma sát của linear bushing và LM guide là ma sát lăn của các viên bi, nên hệ số ma sát nhỏ. 3. Về chịu tải tĩnh, bạc trượt có thể chịu tải tĩnh rất cao, linear bushing chịu tải trung bình, và LM guide thì chịu tải tĩnh cao. 4. Về chịu tải va đập, bạc trượt chịu tải va đập rất tốt, linear bushing chịu tải va đập kém, LM guide chịu tải va đập trung bình. 5. Về tốc độ, bạc trượt sử dụng cho tốc độ thấp, linear bushing sử dụng cho chuyển động tốc độ trung bình, còn LM guide sử dụng cho chuyển động tốc độ cao. 6. Về độ chính xác, bạc trượt có độ chính xác thấp nhất, tiếp theo là linear bushing có độ chính xác trung bình, và cao nhất là LM guide. 7. Khả năng chịu bụi, bạc trượt có khả năng chịu bụi rất tốt, tiếp theo là linear bushing có khả năng chịu kém, và LM guide có khả năng chịu bụi rất kém. 8. Về vấn đề bôi trơn, bạc trượt có thể cần bôi trơn hoặc không, tùy từng loại. Linear bushing và LM guide thì bắt buộc phải bôi trơn. 9. Về chi phí, nhìn chung thì bạc trượt có chi phí thấp, nhưng nếu sử dụng bạc graphite thì giá cũng cao. Linear bushing có giá thành trung bình, LM guide có giá cao nhất. 10. Về ứng dụng thực tế, bạc trượt được sử dụng cho những thiết bị công nghiệp nặng, như máy ép, máy chịu tải nặng. Linear bushing được sử dụng trong cơ cấu của các thiết bị phổ thông. Còn LM guide được sử dụng cho các máy chính xác. Tóm lại là, không có loại nào tốt nhất, mà chỉ có loại phù hợp nhất với điều kiện làm việc. Nếu bạn cần độ chính xác cao, tốc độ cao, môi trường sạch, LM guide là lựa chọn đúng. Nếu bạn cần chuyển động êm, tải vừa, chi phí không quá cao, linear bushing có thể phù hợp, nhưng nếu bạn cần tải nặng, va đập, bụi bẩn, nhiệt cao, thì bạc trượt là thứ không thể thay thế. Loại bạc trượt phổ biến nhất là bạc đồng, thông dụng nhất là đồng thiếc, như CUSN8 hoặc CUSN12. Ưu điểm lớn nhất của bạc đồng là chịu tải nặng và chịu va đập rất tốt. Bạc đồng thường được dùng trong máy ép, khuôn dập, băng tải tải nặng và các cơ cấu chuyển động chậm. Nhưng bạc đồng có một nhược điểm rất rõ, nếu bôi trơn kém, bề mặt trục thép sẽ bị mòn rất nhanh. Trong nhiều trường hợp, bạc vẫn còn tốt, nhưng trục đã bị mòn nghiêm trọng. Điều này dẫn đến một nguyên tắc rất quan trọng, khi dùng bạc đồng, vật liệu và xử lý bề mặt trục quan trọng hơn cả bản thân bạc. Tiếp theo là bạc đồng thấm dầu. Loại bạc này được sản xuất bằng công nghệ luyện kim bột. Bên trong bạc có cấu trúc xốp vi mô chứa dầu bôi trơn. Trong quá trình làm việc, nhiệt sinh ra sẽ đẩy dầu ra bề mặt ma sát. Ưu điểm là tự bôi trơn, không cần bảo dưỡng. Nhưng nhược điểm rất rõ là kỵ tải va đập. Nếu dùng bạc thấm dầu cho cơ cấu có tải xốp, bạc sẽ nứt hoặc vỡ cấu trúc xốp chỉ sau thời gian ngắn. Loại bạc cao cấp nhất là bạc graphite tự bôi trơn. Thân bạc được gia công từ đồng khối. Trên bề mặt được khoan các lỗ và cắm viên graphite rắn. Trong quá trình làm việc, graphite tự mài mòn và phủ lên bề mặt trục. Loại bạc này có thể chạy khô hoàn toàn, chịu tải rất lớn, chịu nhiệt cao và làm việc tốt trong môi trường bụi. Nhược điểm duy nhất là giá thành cao và yêu cầu gia công chính xác. Bạc trượt không hề đơn giản như nhiều người nghĩ. Chất lượng bạc phụ thuộc rất lớn vào công nghệ sản xuất. Với bạc đồng chịu tải cao, phôi thường được tiện từ vật liệu đặc. Sau đó vải doa và honing để đảm bảo độ tròn và độ nhẵn. Chỉ cần sai lệch vài micron, bạc sẽ mòn không đều, tạo điểm nóng và phá hủy bề mặt trục.
Với bạc thấm dầu, quá trình ép bột và nung quyết định trực tiếp đến độ bền cơ học. Nếu kiểm soát nhiệt kém, cấu trúc xốp sẽ không đồng đều và tuổi thọ bạc giảm rất mạnh. Trong bạc trượt, có một sai lầm mà rất nhiều kỹ sư mắc phải. Đó là chọn bạc theo cảm giác an toàn, theo đường kính lớn, hoặc theo kinh nghiệm truyền miệng. Nhưng trên thực tế, bạc trượt không chết vì thiếu đường kính. Bạc trượt chết vì vượt giới hạn PV. PV là tích của áp suất và vận tốc trượt. Chỉ cần vượt giới hạn này, bạc sẽ nóng lên rất nhanh, lớp bôi trơn mất tác dụng, và hiện tượng bó trục sẽ xảy ra. Vì vậy, nếu không tính PV, bạn đang chọn bạc trượt trong tình trạng mù thông tin. Trước hết, chúng ta nói về áp suất trong bạc trượt. Rất nhiều người tính sai ngay từ bước này. Áp suất trong bạc trượt không tính theo diện tích tròn của trục, mà tính theo diện tích chiếu của bạc lên trục. Diện tích này bằng đường kính trục D nhân với chiều dài bạc L. Áp suất trung bình bằng tải tác dụng F chia cho diện tích đó. Điều này có nghĩa là, nếu bạn tăng chiều dài bạc, áp suất sẽ giảm rất rõ rệt, đôi khi hiệu quả hơn cả việc tăng đường kính trục. Ở đây có một lưu ý nhỏ là, nếu dùng D và L theo mm, phải thống nhất đơn vị khi tính ra megapascal. Sau khi có áp suất, chúng ta cần tính vận tốc trượt. Vận tốc trượt V phụ thuộc dạng chuyển động. Nếu trục quay, vận tốc trượt phụ thuộc vào đường kính và tốc độ quay. Nếu trục tĩnh tiến, vận tốc trượt chính là tốc độ chuyển động thực tế của trục. Nhiều người chỉ nhìn vào vận tốc theo đơn vị số vòng trên 1 phút và nghĩ rằng tốc độ thấp là an toàn. Nhưng nếu đường kính lớn, vận tốc trượt vẫn có thể cao và PV vẫn vượt giới hạn. Khi đã có áp suất và vận tốc, chúng ta nhân hai giá trị này lại để ra PV. PV không phải là con số để tham khảo cho vui. Nó là ranh giới sống còn của bạc trượt. P càng cao, bạc càng dễ bó, V càng cao, bạc càng nóng. Bây giờ, hãy lấy một ví dụ rất thực tế. Giả sử bạn có một trục quay, tải tác dụng lên bạc là 2000 Newton. Đường kính trục là 30 mm, chiều dài bạc cũng là 30 mm, tốc độ quay là 60 vòng một phút, áp suất bằng tải trọng F chia cho diện tích, thay số vào tính được kết quả bằng 2,22 Newton trên mm vuông, tức khoảng 2,22 megapascal. Vận tốc trượt được tính bằng pi nhân với đường kính D nhân với tốc độ vòng quay, rồi chia cho 60. Thay số vào, được kết quả bằng 0,094 m trên giây. Nhân hai giá trị này lại, bạn sẽ có PV bằng 0,21 megapascal nhân mét trên giây. Sau đó, bạn đem con số này đối chiếu với catalog vật liệu bạc. Nếu là bạc polymer tự bôi trơn, con số này có thể đã gần giới hạn. Nếu là bạc đồng có bôi trơn, nó vẫn nằm trong vùng an toàn. Và nếu là bạc graphite, bạn còn dư khá nhiều biên an toàn. Bây giờ, chúng ta xét trường hợp cơ cấu trượt tĩnh tiến. Tải tác dụng lên bạc là 5000 Newton, đường kính trục 25 mm, chiều dài bạc 40 mm, tốc độ trượt là 0,2 m trên giây. Khi tính ra, áp suất bằng tải trọng 5000 Newton chia cho diện tích chiếu hình, kết quả bằng 5 megapascal. Vận tốc trượt là 0,2 m trên giây. Hệ số PV bằng 1. Đây là mức PV khá cao. Nếu bạn dùng bạc polymer thông thường, tuổi thọ sẽ không dài. Nhưng với bạc đồng có bôi trơn tốt, hoặc bạc graphite, hệ thống vẫn có thể làm việc ổn định. Vấn đề nguy hiểm nhất không nằm ở tải tĩnh, mà nằm ở tải va đập. Rất nhiều người chỉ tính PV theo tải trung bình, nhưng trong thực tế, khi máy dừng gấp, đảo chiều hoặc va chạm cơ khí, tải có thể tăng gấp 2, gấp 3 lần. Giả sử tải tĩnh 2000 Newton, nhưng khi máy dừng gấp hoặc va đập, tải tăng lên 6000 Newton. Khi đó, áp suất tăng theo tỷ lệ thuận, và PV cũng tăng theo gấp 3 lần. Nếu PV ban đầu đã gần giới hạn, chỉ cần một cú sốc, bạc sẽ quá nhiệt và hỏng ngay lập tức. Đây là lý do vì sao bạc thấm dầu rất hay chết sớm trong các cơ cấu có va đập. Không phải vì bạc kém chất lượng, mà vì cấu trúc xốp của nó không sinh ra để chịu tải xốp. Vậy, để chọn bạc trượt đúng cách, chúng ta cần làm gì? Chúng ta phải tuân thủ theo quy trình 7 bước, tuy rất đơn giản, nhưng phải làm đủ bước. Bước 1, trước hết, xác định tải lớn nhất tác dụng lên bạc, không phải tải trung bình, mà là tải lớn nhất trong chu kỳ. Bước 2, xác định dạng chuyển động, là quay hay tĩnh tiến. Bước 3, chọn sơ bộ đường kính trục D và chiều dài bạc L theo không gian lắp đặt. Bước 4, tính áp suất P. Bước 5, tính vận tốc trượt V. Bước 6, tính hệ số PV. Bước 7, đối chiếu hệ số PV này với catalog vật liệu bạc và áp hệ số an toàn phù hợp với điều kiện làm việc thực tế. Cần nhớ rằng, giá trị PV trong catalog luôn là điều kiện lý tưởng. Trong thực tế, nhiệt độ cao, bụi bẩn, thiếu bôi trơn, lắp lệch tâm, tải dao động và bề mặt trục kém đều làm giảm giới hạn PV cho phép. Chỉ cần một trong các yếu tố này xuất hiện, bạn phải giảm PV cho phép xuống đáng kể. Khi bạn cần chọn nhanh, bạn có thể nhớ một số nguyên tắc đơn giản. Nếu tải nặng, tốc độ thấp, có thể bôi trơn, hãy dùng bạc đồng. Nếu cần tự bôi trơn, tải vừa, không va đập, bạc thấm dầu là lựa chọn phù hợp. Nếu tải nặng, có thể chạy khô, môi trường bụi hoặc nhiệt cao, bạc graphite là lựa chọn an toàn nhất. Nếu môi trường sạch, không cho phép dầu mỡ, tải vừa và cần chuyển động êm, bạc polymer hoặc composite là lựa chọn hợp lý. Trước khi quyết định bạc trượt, tôi luôn tự hỏi 5 câu.
Tải lớn nhất là bao nhiêu, có va đập không? Tốc độ trượt thực tế là bao nhiêu? Có bôi trơn được hay không? Môi trường làm việc có khắc nghiệt không? Và vật liệu trục đã xử lý đúng chưa? Nếu trả lời được 5 câu này, bạn sẽ không bao giờ chọn sai bạc trượt. Có một hiện tượng rất phổ biến trong nhà máy, bạc trượt hỏng rất nhanh, nhưng khi kiểm tra bản vẽ, mọi thứ đều đúng. Đường kính trục đúng, chiều dài bạc đúng, PV tính ra vẫn nằm trong giới hạn. Vậy tại sao bạc vẫn chết? Câu trả lời nằm ở trục, không phải ở kích thước, mà ở vật liệu trục, độ nhám bề mặt và xử lý bề mặt. Trong rất nhiều trường hợp, bạc không chết vì tải, mà chết vì chọn trục sai ngay từ đầu. Khi bạc trượt làm việc, luôn có hai bề mặt tiếp xúc với nhau. Một là bạc, hai là trục. Trong thiết kế tốt, bạc phải là chi tiết hy sinh. Bạc mòn, trục còn nguyên, nhưng nếu chọn sai vật liệu trục, thì điều ngược lại sẽ xảy ra. Trục mòn, xước, ăn rãnh, và khi đó, thay bạc cũng không cứu được hệ thống. Nguyên tắc đầu tiên bạn phải nhớ là, trục luôn phải cứng hơn bạc. Có những tai nạn trong thiết kế, khi bản vẽ ghi vật liệu trục là thép kết cấu SS400. Điều này gần như chắc chắn sẽ gây vấn đề, khi kết hợp với bạc đồng. SS400 có độ cứng thấp, bề mặt mềm, và rất dễ bị bạc đồng mài mòn. Nếu bạn dùng bạc đồng, trục tối thiểu nên là thép chung carbon, ví dụ S45C. Nhưng chỉ S45C chưa đủ, nếu S45C ở trạng thái chưa xử lý nhiệt, độ cứng vẫn còn thấp và vẫn mòn nhanh. Giải pháp phổ biến nhất là tôi cao tần bề mặt trục. Khi tôi cao tần, bề mặt trục đạt độ cứng cao, trong khi lõi vẫn dẻo, chịu va đập tốt. Với tải rất nặng, hoặc môi trường khắc nghiệt, thép hợp kim như SCM 440 là lựa chọn tốt hơn. SCM 440 sao tôi và ram, cho độ cứng cao, độ bền mỏi tốt, và ổn định kích thước. Khi nói đến độ cứng của trục, không thể nói chung chung. Bạn cần nhớ 3 vùng. Vùng thứ nhất, dưới khoảng 30 HRC. Ở vùng này, trục quá mềm, bạc đồng sẽ mài trục rất nhanh. Vùng thứ hai, từ khoảng 40 đến 55 HRC. Đây là vùng lý tưởng, cho đa số bạc trượt bằng đồng. Vùng thứ ba, trên 60 HRC. Trục rất cứng, chống mòn tốt, nhưng nếu bề mặt quá nhám, sẽ cắt bạc như dao. Vì vậy, độ cứng phải đi kèm với độ nhẵn bề mặt. Nhiều kỹ sư tập trung vào độ cứng, nhưng lại bỏ qua độ nhám. Đây là sai lầm rất nghiêm trọng. Một trục rất cứng, nhưng bề mặt nhám, sẽ phá bạc nhanh hơn, một trục mềm nhưng nhẵn. Với bạc trượt, độ nhám bề mặt trục thường nên nằm trong khoảng RA 0,2 đến 0,8 micromet. Nếu RA lớn hơn 1, các đỉnh nhấp nhô sẽ hoạt động như dao cắt, ăn mòn bạc liên tục. Nếu RA quá nhỏ, dưới 0,1, lớp dầu bôi trơn, khó bám và dễ xảy ra trượt khô. Đây là lý do vì sao mài và đánh bóng trục quan trọng không kém, tôi nhiệt. Ngoài tôi cao tần, còn nhiều phương pháp xử lý bề mặt khác. Mạ chrome cứng, tạo bề mặt rất cứng và chống mòn tốt. Nhưng nếu mạ không đều, dễ bong, lại phá bạc rất nhanh. Thấm nitơ, tạo lớp bề mặt cứng, chống mòn và giữ được độ chính xác kích thước. Phương pháp này rất phù hợp với trục chính xác cao. Thấm carbon, tạo lớp bề mặt cứng dày, phù hợp với trục chịu tải nặng. Tuy nhiên, chi phí cao và cần kiểm soát nhiệt tốt. Điều quan trọng nhất là xử lý bề mặt phải phù hợp với loại bạc sử dụng. Rất nhiều hệ thống chết nhanh, không phải vì từng chi tiết sai, mà vì kết hợp sai. Bạc đồng kết hợp với trục mềm, bạc polymer kết hợp với trục quá nhám, bạc thấm dầu kết hợp với trục tôi quá cứng và bề mặt thô. Mỗi loại bạc chỉ làm việc tốt khi đi kèm một loại trục phù hợp. Trước khi quyết định trục cho bạc trượt, chúng ta luôn kiểm tra 5 điều. Vật liệu trục là gì? Độ cứng sau xử lý bao nhiêu? Độ nhám bề mặt đạt bao nhiêu? Phương pháp xử lý bề mặt là gì? Và loại bạc sử dụng là loại nào? Chỉ cần sai một trong 5 điều này, bạc trượt sẽ chết rất nhanh, dù PV có đẹp đến đâu. PV quyết định bạc có sống được hay không, nhưng trục quyết định bạc sống được bao lâu. Nếu chọn đúng trục, bạc mòn từ từ, dễ thay, và hệ thống bền. Nếu chọn sai trục, bạc chết nhanh, trục hỏng theo, và chi phí sửa chữa tăng gấp nhiều lần. Trong bạc trượt, đừng bao giờ chỉ nhìn vào bạc, hãy nhìn vào trục trước. Video hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.